nước ngọt đưa sen đào. Đến nay anh cũng quay chẳng đi chơi, xin hê ai nhạc hồi Đà Lạt thấy bún tàu. Vì đã có em đem mộng đẹp đô thế vào lòng người, trang chứa mọi buồn vui. Đến nay anh không thèm đốt pháo, đến nay anh không thèm đốt pháo, vì nhà nước cấm lâu lắm rồi. Hay đến lắm. Nay anh cũng không thèm chơi đánh bài, vì trong vòng tay anh đã có em ngập ngà. Đến nay anh cũng chẳng chơi hoa, vì môi em cười như chứa cả vườn xuân. Tiếp bài nữa đây. Mùa xuân này về trên quê ta, ngắm cánh rừng thông theo bao la. Hoa lan tươi khoe sắc nở hoa, hoa lan tươi khoe sắc đầy nhà. Thành phố Đà Lạt chúng ta đẹp biết bao thiên nhiên loài hoa, bao nhiêu loài hoa ngàn năm lấp lánh lung linh tuyệt vời. Hay đó. Thành phố Đà Lạt chúng ta năm nay mùa xuân về rực cánh hoa bay. Nước đã bơm đầy bồ xuân hương, đất lạc gặp được liền. Mùa xuân trên thành phố ngàn hoa là mùa xuân đẹp nhất nước Việt Nam rồi. Xuân đã đến bên em xuân tuyệt vời. Xuân đã đến bên người, người cùng em vui xuân. Làm anh phúc cho đời, nhớ nghe em yêu. Bao xin đóng đôi lời, khi xuân về tiền cũng về với bà con luôn. Đồ hay quá. Xuân về mà tiền cũng về luôn. Hay quá.